chim chim ơi ơi chim chim biết biết không chim. Khi mèo đang yêu chim là tới tới luôn nghe chim. Khi anh đang yêu chim, chim đừng có cố gắng chơi chiều. Mà chim còn cố thì đừng trách sao chim buồn. Nhớ ngày chưa, em chỉ là của anh thôi. Chứ em mà sổ lòng một cái đừng trách tại sao Coca-Cola lại có ga, nghe chưa? Nghe chưa chim? Ủa em bệnh hả chim? Tại sao em không nói gì vậy? Anh mèo mới vừa hát bài gì vậy? Anh hát bài chuyện tình con chim á. Ủa em là két mà. Không sao, em cũng giọng hỏi chim mà hả? Không chim chim. Anh kêu em đừng có bỏ anh. Vậy thì anh cũng đừng có bỏ em đó, nghe chưa? Đừng có bậy với em đó, nghe chưa? Người ta thường nói sống chó chứ ai nói sống mèo bây giờ. Cứ tin anh đi. Nha nha chim, chim tin anh đi hả chim? Cưng cưng nè, nựng nựng nè. Nhìn em nhỏ nhỏ xinh xinh giống như cục kẹo Hammer vậy. Ủa kẹo Hammer là kẹo gì vậy anh mèo? Kẹo Hammer là kẹo xăm Hammer ông ngậm bà khen đó, đặc trị yếu sinh lý, cái mà anh ngậm hàng ngày để em yêu anh hơn đó chim. Thì anh có chiều quá hả anh mèo? Chim nói nhỏ nhỏ thôi, nói nhỏ nhỏ thôi, đừng nói lớn quá người ta biết, người ta cười anh, nói anh là lúc trước bị yếu sinh lý nó, nghe chưa? Ok ok anh mèo, nhưng mà anh mèo thề đi, anh mèo mà bỏ thì anh mèo biến thành gì? Ơi cưng cưng quá à. Anh mèo thề với chim, anh mèo mà có bỏ chim, anh mèo biến thành con chó cho chim coi. Ủa tại sao lại biến thành con chó vậy anh mèo? Tại chó nó ít ăn thịt chim lắm, còn mèo như anh khoái chim lắm. Em nói nữa em vô họng anh đó nghe.